Các bạn chú ý cái bệnh ở con uây đỏ trước màn hình đây các bạn nhé. Đây là không đè được các bạn nhé. Không đè được, lúc đè được thì đè được và lúc thì không đè được. Ở đây qua quá trình kiểm tra thì chúng tôi kết luận là ở bên cái củ đè này nhé. Và tôi sẽ tháo ra cho các bạn xem. Đây, quay cho các bạn xem. Đây bên trong đây nhá. Đây bên trong này. Cái phần này các bạn để ý này. Đây là chổi than mới thay các bạn nhé. Chổi than mới này, đồng vẫn còn nguyên này. Đây, chổi than mới thay nhé. Đúng chưa ạ? Vẫn còn vàng, đồng vẫn còn vàng ươm này. Và đây là cái cốc. Đây các bạn nhìn này. Nó bị kẹt, nó bị bong cái này ra. Đây, bong luôn cả hai cái cực nam châm này nhá các bạn nhé. Một cái này, hai cái này. Đây, bong nam châm ra, nó bị sai cái tầm các bạn nhé. Nó mất cái tầm chuẩn rồi cho nên là không đề được nữa. Đúng chưa ạ? Đây, đây là nguyên nhân là không đề được. Không phải do ắc quy các bạn nhé. Không phải xe nào cũng bị giống như xe nào đâu. Ví dụ con này nó là bị bong nam châm ở cốc này. Bây giờ chúng ta chỉ cần thay cốc này nó ok. Còn có những xe không đề được thì nó do ắc quy đây chẳng hạn, hoặc là nó do buji không nổ, hoặc là bình yếu các bạn nhé. Nhiều vấn đề lắm, chổi than hoặc rô mòn. Như trên con này là nó bị bong cái nam châm ở cốc. Các bạn thay cốc là vào là ok các bạn nhé. Còn cái phần tiếp theo đây là cái con ốc này nhé các bạn nhé. Các bạn lắp cái bảo vệ này vào đây là các bạn phải để ý khi mà các bạn thay dầu mỡ, thay dầu nhớt, các bạn tháo hai con này ra. Con này và con này các bạn bôi vào. Hiện tại con này là tôi tháo ra được rồi nhưng mà han rồi các bạn nhé, nhìn này. Thấy chưa? May là còn tháo được, nếu không tháo được thì chắc chắn là phải xử lý, phải cắt các bạn nhé. Cái bệnh trên con xe này nó đơn giản như vậy thôi các bạn nhé. Bị bong cái nam châm ở cái cốc đè. Chúng ta chỉ cần thay cốc mới vào là ok. Chúng tôi xin tạm dừng video tại đây. Có cái trường hợp bệnh tật như thế nào tôi lại quay lên cho anh em xem nhé. Anh em nhớ like, chia sẻ, đăng ký kênh để xem video tiếp theo các bạn nhé.